Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Vajna Podcast. Bạn thương mến, vậy là chúng ta lại có dịp ngồi xuống với nhau giữa một tuần đang đầy những biến động lớn lao. Kim đã định rằng sau chuỗi những tập podcast đặc biệt từ tập số 10 đến tập số 12, Kim chia sẻ về hành trình, lý tưởng và những viễn cảnh ở phía trước, thì hôm nay sẽ là lúc chúng ta trở lại với nhịp chia sẻ gần gũi hơn, giản dị hơn, những điều bạn có thể mang vào cuộc sống hàng ngày. Nhưng khi Kim ngồi xuống, bật micro lên, thì cảm giác đầu tiên lại không phải là sự nhẹ nhàng, mà là một khoảng lặng rất là dài ở trong tim. Có lẽ đó là do tình hình hiện tại, sóng thì không yên, biển không lặng. Chúng ta đang đối diện với một cơn bão. Vì vậy, bão lòng làm sao dứt được. Cho nên hôm nay, cho phép Kim một lần nữa sẽ ngồi lại cùng bàn về những chuyện chính sự với mọi người. Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với podcast này, thì đây là nơi chia sẻ những câu chuyện chiêm nghiệm cuộc sống liên quan đến sức khỏe và môi trường theo góc nhìn độc đáo của triết học tinh thần, cũng như những kinh nghiệm mà tôi đã tích lũy để ứng dụng vào đời sống. Tôi là Vajna Thiên Kim, một nhà hoạt động vì môi trường, một nhà nghiên cứu chiêm tinh học Vedic, giảng viên yoga cổ điển và triết học Vedanta quốc tế bậc Master. Tôi cũng là chuyên gia trị liệu y học Ayurveda quốc tế, hoạt động trong lĩnh vực y tế và chăm sóc phục hồi sức khỏe tự nhiên. Chính vì thế, trong công việc của mình, tôi đã lắng nghe nhiều câu chuyện từ rất nhiều tầng lớp, và tôi muốn được chia sẻ những điều đã đúc kết cũng như những giải pháp thiết thực đến với mọi người. Nào, bây giờ chúng ta sẽ trở lại hiện trạng của trái đất hiện tại để chúng ta bắt đầu tập của ngày hôm nay nhé. Mấy ngày hôm nay đó, cơ thể của Kim có chút mỏi mệt, và nhất là những lúc như thế này, những khi từ trường chung của trái đất có sự biến động mạnh. Nên hôm nay ngồi thu podcast này cũng hơi muộn một chút. Mà cũng không phải vì di chuyển nhiều, mà rõ là vì có điều gì đó trong không khí. Nó đang dồn lại, đang xoáy lên, đang chuẩn bị bật ra khỏi những khuôn khổ mà người ta vẫn tin là an toàn. Cái cảm ứng ấy Kim đã chia sẻ với bạn trong podcast trước, và hôm nay nó đã trở thành một cơn bão thật sự. Bão số 1, Gutip. Bão mà người ta đặt cho cái tên rất là đẹp, con bướm. Nhưng Kim thấy nó không đẹp. Kim thấy nó như một bóng đen đang lượn lờ ngoài khơi, chỉ trực chờ đến thời điểm để hạ cánh vào một nơi mà chẳng ai có thể lường trước được. Kim ngay bây giờ chỉ muốn hỏi bạn, ngày hôm nay của bạn như thế nào rồi? Mọi việc của bạn ổn cả chứ? Nơi bạn sinh sống có đang được bình an không? Nếu được nghe câu trả lời của bạn ngay lúc này rằng tôi không sao, chỗ của tôi ở vẫn bình thường, trời cũng không quá oi nóng hay mưa cũng không quá nhiều, thì có lẽ tâm trạng của Kim sẽ dịu được đi phần nào. Mấy ngày hôm nay, từ khi cơn bão được thông báo chính thức hình thành, Kim nín thở, và nhịp đập của trái tim như chậm đi mỗi khi nhìn về phía Biển Đông. Kim vẫn theo dõi tình hình về cơn bão, vẫn cập nhật đều đặn trên các bản tin cảnh báo, rồi những con số, bản đồ, mô hình hướng đi. Dưới những lớp thông tin ấy, cảm giác bất an nó cứ thế trào dâng không ngừng, và cơ thể của Kim cũng có những sự tác động ngày một rõ rệt hơn.
Rất nhiều những thông tin cấp bách đã được các cơ quan gửi đến người dân nơi có ảnh hưởng bởi cơn bão. Họ gọi đây là cơn bão bất thường với những hướng dẫn cụ thể để giảm thiểu thiệt hại đang diễn ra, bảo vệ tài sản và tính mạng của con người. Ngay lúc này đây, miền Trung thân yêu đang phải chịu những tác động nặng nề nhất. Mưa lớn, rồi nước lên nhanh, lũ trên các con sông từ Quảng Nam, Quảng Bình, Quảng Trị, Huế đều đang dâng lên rất nhanh. Nhiều nơi đã chạm ngưỡng báo động 3, mực nước đạt đỉnh. Lũ lên nhanh, nước dâng bất thường, đập thủy lợi vỡ, cầu thì bị cuốn trôi, ngập úng sâu. Những đứa trẻ thì dò dẫm trong mực nước tới ngực. Những mái nhà trôi qua màn hình như những vết rách trên đất mẹ. Nhìn thấy những hình ảnh đó, thật sự Kim không kìm được cảm xúc của mình. Thế nhưng bạn biết không, điều Kim thật sự lo không chỉ nằm ở hiện tại, mà là những gì đang đến với miền Bắc, với Hạ Long, với Cẩm Phả. Hiện nay, tất cả các mô hình dự báo mà các cơ quan chức năng đưa ra từ phía Nhật, Mỹ, châu Âu, Việt Nam, cùng với tất cả các phân tích của những người am hiểu về khí tượng thủy văn, họ chia sẻ với cộng đồng đều có những điểm chung. Mọi người đều cho rằng hành trình của cơn bão này sắp kết thúc. Chỉ còn mưa trong hôm nay và từ ngày mai trời sẽ hửng nắng. Và họ đều nhất mực khẳng định rằng xác suất cơn bão gây ảnh hưởng trực tiếp tới miền Bắc là không có. Nó sẽ không tiến vào đất liền nước ta. Kim cũng mong muốn như vậy. Mong rằng cơn bão chỉ lướt qua thế thôi và rồi nó sẽ tiến về Trung Quốc như những gì mà các mô hình dự báo đã nhận định, như những thông tin được chia sẻ. Kim mong điều đó. Thành thực, Kim nghĩ bạn cũng giống như Kim. Chẳng ai lại mong muốn một cơn bão sẽ đến và phá tan sự yên bình đang được vun đắp cả. Chẳng ai lại mong muốn đồng bào mình phải gánh chịu thiệt hại và gồng mình trong tai ương cả, phải không? Kim còn cầu nếu hướng đến Trung Quốc, bão có đến thì cũng tan đi trước khi chạm vào đất liền để không có bất cứ thiệt hại nào về con người. Chắc chắn rồi, không ai mong muốn điều đó cả. Nhưng sự thật đôi khi nó không như chúng ta mong đợi. Sẽ có những sự bất ngờ mà khó ai có thể lường trước. Kim không phải là một nhà khí tượng, cũng không có chức năng cảnh báo mọi người về thiên tai, nhưng là một con người với lòng trắc ẩn. Thì khi cảm ứng được những điều sẽ đến, Kim lựa chọn sẽ nói ra. Kim không kịp đắn đo về điều gì sẽ đến với mình, chỉ với một mong muốn rằng những thảm cảnh đó nó được giảm thiểu, dù chỉ một chút nhỏ thôi, khi ai đó lắng nghe được lời chia sẻ của mình. Cũng giống như trước đây, khi bão Trà My đến, mọi người dồn sự chú ý hết vào Đà Nẵng và Huế. Còn Kim lúc bấy giờ, cách đó 1 tháng, chỉ lên bài cảnh báo nhắc đến một nơi thôi, đó là Quảng Bình. Và rồi sau đó, bạn biết không, Quảng Bình lại là nơi gánh chịu thiệt hại nặng nề nhất. Và lần này cũng như vậy. Khi tất cả đang hướng về miền Trung, vào những điều sẽ xảy ra ở đó và đang xảy ra ở đó, cho rằng nó là tất cả. Và ngày mai thôi, con bướm sẽ bay về phía đông bắc. Tâm bão sẽ đặt ở vùng biển phía đông bắc vịnh Bắc Bộ, rồi suy yếu thành áp thấp nhiệt đới và sẽ di chuyển về phía nam Trung Quốc. Miền Bắc sẽ an toàn, Quảng Ninh sẽ an toàn. Nhưng Kim thì vẫn nhìn về phía Bắc và cảm ứng về sóng âm nó đang cho biết rằng con đường của nó sẽ không đơn giản như những con đường kẻ trên bản đồ.
Ngay từ khi bắt đầu, Kim chỉ nhấn mạnh vào Hạ Long, Cẩm Phả và cảnh báo rằng cơn bão sẽ lên đến cấp 12, sẽ di chuyển theo những đường đi rất bất ngờ. Nó sẽ quay vòng trở lại, tiến thẳng vào đất liền, gây ra những hậu quả nghiêm trọng nếu như chúng ta không có sự chuẩn bị. Điều Kim lo bây giờ không phải là gió, không phải là mưa, không phải là nước dâng, mà là sự chủ quan đang ngày càng lan rộng. Khi thông tin mô hình dự báo đã ủng hộ, thì nhiều người tin rằng bão sẽ vòng ra xa, rằng chúng ta đã an toàn. Dù cơn bão mỗi lúc đang một mạnh lên, hiện tại nó đã lên đến cấp 11, giật cấp 14 rồi. Nhưng Kim thấy những mái nhà chưa gia cố, những đứa trẻ vẫn hồn nhiên chưa biết nguy hiểm đang tới gần. Lo lắng này không phải nỗi sợ, mà là cảm giác buốt nhẹ trong tim, rằng dù đã nhìn thấy trước, thì có lẽ vẫn không thể ngăn cơn gió ấy. Và sự yên tâm quá sớm ấy khiến sự bất an trong Kim ngày một lớn lên theo cơn bão. Tập podcast ngày hôm nay vào một ngày rất đặc biệt, thứ Sáu, ngày 13 trong tháng 6, và cũng là tập podcast số 13. Có lẽ không phải là một sự trùng hợp. Nó sẽ là một lời thì thầm, có thể là cuối cùng, trước khi cơn gió thật sự đổi chiều. Kim không cần bạn tin những gì Kim nói. Kim chỉ mong muốn bạn hãy lắng nghe và quan sát những gì xảy đến để hành động đúng lúc. Vì hơn cả cơn bão, điều thật sự nguy cấp mà Kim lo lắng, nó chính là đại dịch sẽ bùng lên một lần nữa trong năm 2026 mà Kim đã nhiều lần cảnh báo từ trước. Kim lo cho môi trường sẽ tổn thương nặng hơn sau mỗi đợt gồng mình. Lo cho cách mà chúng ta, với tư cách là một cộng đồng, vẫn đang chỉ lo hất nước ra khỏi thuyền mà không vá những lỗ thủng dưới đáy. Một lần nữa, Kim sẽ gửi tới bạn những viễn cảnh sẽ xảy ra và con đường phía trước để bạn kịp nhận ra chúng ta đã bước vào chân cuối của hành trình chung như thế nào. Rằng thiên nhiên không cảnh báo bằng ngôn từ, mà thiên nhiên đang cảnh báo bằng sự đảo lộn. Và nếu bạn đang lắng nghe những dòng này, có thể bạn cũng đang đặt ra cho mình nhiều câu hỏi về cuộc sống, về tương lai, về hướng đi nào là bền vững. Kim không có tham vọng đề nghị ai phải làm gì, nhưng có đôi khi, trong những phút chao đảo nhất, chúng ta lại nhìn thấy rõ đâu là điều thật sự cần gìn giữ. Có thể đó là một cách sống chậm lại, sống gắn bó với thiên nhiên hơn. Có thể đó là một quyết định không chạy theo con sóng quen thuộc, mà chọn cho mình một lối đi thầm lặng nhưng phải sâu gốc. Đây là lời khuyên dành cho những ai đang còn tham gia vào dòng chảy kinh tế. Kim tin rằng giờ là lúc nên lắng lại một chút để cảm nhận xem điều mình đang vun trồng hôm nay liệu có đủ sức đứng vững trong những cơn gió lớn ngày mai không? Còn nếu bạn là một người cha, người mẹ, người con trong gia đình, có lẽ điều tốt nhất lúc này không phải là tìm kiếm điều gì bên ngoài, mà là quay vào bên trong. Cùng học cách nhìn vào ánh mắt của người thân để cảm nhận. Và nếu được, hãy hít một hơi thật sâu để cơ thể và tâm trí được trở về với sự sống giản dị và chân phương nhất. Nào, chúng ta hãy cùng nhau lắng nghe những lời thì thầm ấy. Và nếu bây giờ bạn đang trong cơn gió bão và bất an cũng giống như Kim, hãy biết rằng ngày mai hoàn toàn có thể là một ngày rất tươi sáng.
Nhưng nó chỉ đến với những người bước lên đúng con tàu để ra khơi. Bạn thân mến, trước khi nói thêm về những điều đang diễn ra với cơn bão Cu-típ, Kim muốn mời bạn cùng Kim quay trở lại một chút về nguyên lý rất đơn giản nhưng quan trọng. Vì sao một cơn bão lại hình thành? Chúng ta thường nghĩ bão là điều gì đó bất ngờ, đột ngột. Nhưng thực ra, trong tự nhiên, bão không bao giờ là ngẫu nhiên cả. Nó luôn là kết quả của những thứ đã âm thầm tích tụ. Bạn có biết không, khi mặt biển nóng lên, khoảng từ 26 độ rưỡi trở lên, thì nước bắt đầu bốc hơi rất mạnh. Hơi nước ấy bốc lên cao, gặp lạnh thì ngưng tụ thành mây. Và trong lúc ấy, nó giải phóng một loại năng lượng mà khoa học gọi là nhiệt ẩn. Đây chính là thứ nuôi lớn một cơn bão đó. Vậy thì càng nhiều hơi nước bốc lên, năng lượng ấy càng dâng cao, rồi áp suất không khí ở tầng thấp bắt đầu giảm xuống, tạo thành một vùng trũng. Không khí từ xung quanh sẽ bị hút vào, và vì trái đất quay nên nó không đi thẳng mà sẽ xoáy tròn. Đó là lý do bạn thấy bão luôn có hình xoắn ốc trên ảnh vệ tinh. Nhưng điều khiến một cơn bão không chỉ hình thành mà còn trở nên mạnh và bất thường là khi có thêm sự va chạm giữa hai khối khí. Một bên là khí nóng ẩm từ biển, một bên là khí lạnh khô tràn xuống từ lục địa hoặc tầng cao. Hai cái khối khí này không hòa hợp, và khi chạm nhau, nó tạo nên xung đột. Độ chênh áp tăng mạnh, khiến luồng xoáy thẳng đứng bị kích hoạt và đẩy bão phát triển rất là nhanh. Và đó chính là những gì đã xảy ra với cơn bão Cu-típ, cơn bão đầu tiên của năm nay, mang theo hình hài tiềm ẩn rất là nguy hiểm. Người ta gọi nó là bão con bướm, vì nó có cấu trúc xoáy đối xứng, nhìn từ vệ tinh xuống thì giống như là đôi cánh đang bay vậy. Rồi cái hình hài này khiến nó có hướng đi cực kỳ bất ổn định và sức mạnh khó lường. Bởi vì cái quãng tác động của nó rất rộng. Bão Cu-típ từng đổ bộ vào miền Trung nước ta hồi tháng 9 năm 2013. Bão con bướm, bão số 10 mạnh cấp 13, giật cấp 14, đã đổ bộ trực tiếp vào các tỉnh như là Quảng Bình, Quảng Trị, Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế. Khi đó, nó là cơn bão mạnh nhất từng đổ bộ vào đất liền kể từ cơn bão năm 2006. Khi vào đất liền, thì cơn bão số 10 này vẫn duy trì gió mạnh cấp 12, 13, giật cấp 14. Theo thống kê của các địa phương thời điểm đó, thì bão Cu-típ làm 10 người chết và mất tích, hơn 370 nhà bị sập, gần 26.000 nhà bị ngập và gần 200.000 nhà bị tốc mái, hư hỏng. Cho nên, với con bướm năm 2025, Kim thật sự lo lắng. Kim không thấy đó là một hình ảnh dễ chịu. Khi Kim đưa ra những lời cảnh báo sớm đầu tiên về một tầng sóng âm rất mạnh sẽ va chạm vào bề mặt trái đất vào khoảng đầu tháng 5 và bắt đầu gây ra những sự tác động, gây nên những dị thường. Và trong 50 ngày kể từ ngày đó, khả năng rất cao sẽ xuất hiện một cơn bão lớn, nguy hiểm, đe dọa và sẽ tiến vào miền Bắc. Cụ thể, đến điểm tiếp chạm gây ra sức ảnh hưởng lớn là vào Quảng Ninh. Cụ thể là Hạ Long và Cẩm Phả sẽ chịu nhiều sự thiệt hại và những biến động khác nữa ngoài cơn bão. Khi nói thế, rất nhiều ý kiến phản ứng và cho rằng không thể nào có điều đó xảy ra, vì muốn có bão phải đủ điều kiện, mà những điều kiện như Kim vừa chia sẻ thì sẽ không thể nào xảy ra vào thời điểm dự báo. Nhiều bài viết được đăng lên để phản đối những gì Kim chia sẻ, cho rằng vào tháng 5, tháng 6 làm sao có cơn bão lớn như thế được. Thậm chí Kim biết có một bạn trẻ còn sáng tác cả một bài rap đăng lên
để mỉa mai về thiên kim và sóng âm. Nhưng bạn thấy đó, từ thời điểm đầu tháng 5 đến giờ, từ thời điểm Kim nói có sự va chạm sóng âm vào trái đất, thì đã có quá nhiều thiên tượng, dị tượng xảy ra. Những điều không thể xảy ra nó cũng đã xảy ra. Kim sẽ xin phép mượn lời một người rất có uy tín chuyên môn trong khí tượng cộng đồng, có Facebook là Huy Nguyễn, mà các bạn trong team đã gửi cho Kim vào trưa nay. Anh nói rằng mưa bão dị thường tháng 6 như thế này là không thể tin được. Giữa tháng 6, gần vào tiết hạ chí là thời điểm mà miền Trung sẽ phải đối chọi với cái nắng nóng khô người. Trong tháng 6, bão nếu có hình thành thì cũng sẽ mom mem ngoài bờ biển, ngoài bờ đông của Philippines, và cùng lắm thì bắc tiến đi lên Trung Quốc hay vòng hướng đông bắc đi lên Nhật Bản. Đó là theo lẽ thường của thời tiết. Nhưng năm nay không, chẳng có cái lẽ thường nào cả. Tháng 6 có bão hình thành giữa Biển Đông. Đã vậy, cơn bão này dị thường hết sức. Dị thường ở chỗ tâm bão một nơi, tâm mưa một nẻo. Hầu như toàn bộ lượng mưa bị dồn qua cánh trái, dội thẳng vào miền Trung, khiến các tỉnh hứng chịu một đợt mưa lớn chưa từng có trong các tháng 6 từ xưa đến giờ. Đó là thứ dị thường cực đoan đến mức ngỡ ngàng, ngơ ngác, bật ngửa. Anh kết luận rằng chúng ta cần chuẩn bị cho những sự kiện thiên tai dị thường như thế này sẽ diễn ra với tần suất ngày càng dày hơn. Mà bạn biết không, anh Huy Nguyễn cũng là người đã đăng bài phê phán thẳng tay khi Kim đưa ra những lời cảnh báo đầu tiên. Nhưng thật lòng cho đến nay Kim không có ý trách móc gì hết. Hành động của anh chính là một sự tử tế với cộng đồng. Trong khi có quá nhiều thông tin sai lệch như hiện nay, Kim rất trân trọng những người có tâm và có tầm nhìn như anh. Và biết đâu nếu có cơ hội, Kim rất mong có thể cùng hợp tác với những chuyên gia, những người như anh, cùng nhau trao đổi để có thể lan tỏa được những điều cần thiết, vì tất cả đều hướng tới lợi ích của cộng đồng cả thôi. Thời gian chúng ta chuẩn bị càng sớm, rủi ro thiệt hại càng có thể giảm. Và vì những điều trên anh nói không sai, đang giữa giai đoạn nắng hạn mà Trung Bộ phải chống lụt, điều mà người dân sinh sống ở đây mấy chục năm qua chưa từng chứng kiến. Học sinh đã nghỉ hè mà Sapa hay cả Đà Lạt, nơi Kim đến, cũng có ngày lạnh thậm chí dưới 10 độ. Tất cả những điều dị thường đó đã liên tiếp xuất hiện và cơn bão trong dự báo của Kim đã hình thành. Con bướm năm 2025. Khu tiếp lớn lên bất thường ở giữa biển cả. Và bây giờ nó đang đổi hướng liên tục, không ai đoán được. Khi thì đi chậm lại, khi thì vòng ngược, khi thì phình to một cách đáng ngại. Cấu trúc xoay của nó không giống bất kỳ cơn bão nào gần đây, cho nên Kim vẫn rất lo lắng cho hai địa điểm trên nếu cơn bão này quay vòng trở lại với sức mạnh cấp 12 như Kim đã thấy. Còn bạn, nếu bạn đang có cảm giác thấy mệt mỏi gần đây, nếu có những ngày cơ thể bạn nặng nề, tim đập không đều, giấc ngủ chập chờn, đau đầu, nhức mỏi cơ thể, có thể không chỉ là do bạn. Có thể bạn cũng đang cảm nhận được điều mà thiên nhiên đang mang theo đó. Bạn thân mến, về bức tranh tương lai, Kim sẽ chia sẻ rõ hơn cho bạn theo dòng chảy của Kim. Khi bạn bắt đầu đặt câu hỏi rằng tại sao trên toàn thế giới, trong cùng một khoảng thời gian ngắn, lại phải hứng chịu nhiều thiên tai đến vậy? Và rồi bão đến, sau đó còn lại gì? Và chúng ta có thể làm được gì? Khi ấy cũng chính là lúc bạn dừng lại một nhịp. Câu trả lời cho một bức tranh xa hơn bắt đầu sẽ mở ra trước mắt bạn.
ở trong bức tranh của Kim đó. Những gì Kim đã nhìn thấy và hình thành nên một con đường để hành động, nó không tươi sáng. Sự tươi sáng chỉ nằm ở phía sau con đường khi chúng ta đã vượt qua được những chướng ngại. Và bức tranh này không phải chưa xảy ra, mà là đã, đang và sẽ xảy ra. Bạn có thể nghe lại tập podcast 12 để hiểu rõ hơn về tương lai này, cũng hiểu về những điều kỳ lạ mà Kim đang thực hiện. Bởi vì trong tương lai đó, những cơn bão, những thiên tai sẽ xảy ra ở mức độ ngày càng dày đặc hơn. Thời tiết, thiên tượng dị thường sẽ khiến cho cuộc sống mưu sinh, thậm chí là cơ hội sinh tồn của rất nhiều người bị đe dọa. Có thể, chắc chắn các cơ quan chính quyền sẽ hết sức hỗ trợ người dân. Rất nhiều nhà hảo tâm sẽ chung tay gánh vác. Nhưng nếu bão chồng bão, thiên tai chồng thiên tai, không có nhiều thời gian để phục hồi, cũng không đủ sức, thì liệu chúng ta sẽ vững vàng được bao lâu? Nếu chỉ khắc phục hậu quả mà không chuẩn bị trước cho điều sẽ đến, không sẵn sàng cho nó, thì làm sao chúng ta có thể tồn tại? Làm sao đất nước có thể phát triển mạnh mẽ? Làm sao thế giới này có thể tồn tại một cách bền vững về sau đây? Giống như tất cả chúng ta, thật sự là tất cả chúng ta đang đi cùng chung trên một con thuyền vậy. Giữa dòng sông mênh mông, còn thuyền bị thủng một lỗ nhỏ ở đáy, nước tràn vào. Chúng ta tìm mọi cách để vớt nước ra. Tất cả đều chung tay, đều cố gắng, nhưng không ai quan tâm đến lỗ thủng. Lỗ thủng thì ngày một lớn, nước tràn vào ngày càng nhiều. Người thì cứ ra sức vớt nước. Rồi đến một lúc, khi mọi giới hạn đã bị vượt qua, người thì đã hết sức, nước đã vào quá nhiều, thì kết quả con thuyền sẽ bị chìm thôi. Chính vì thế, cho nên vớt nước ra là điều nên làm, nhưng chúng ta cũng cần quan tâm đến lỗ thủng. Hãy cùng nhau vá nó lại trước khi quá muộn. Và lỗ thủng Kim đang nhìn thấy và đang tìm cách vá nó lại chính là sức chịu đựng, sức khỏe của cộng đồng, là môi trường tự nhiên mà chúng ta cần phải tái thiết lại. Kim đã chia sẻ rất nhiều lần rằng đại dịch sẽ xảy ra vào năm 2026 sắp tới. Đó là điểm mấu chốt chướng ngại lớn nhất trên con đường khi mà Kim đang muốn cùng mọi người vượt qua để hướng tới ánh sáng nơi cuối con đường. Và cộng hưởng với nó chính là những sự tác động tiếp tục của thiên tai. Hồi 3 năm trước, Kim cũng đã cảnh báo rất nhiều rằng thiên tai sẽ ngày một dày đặc lên và không thể đoán sớm được như trước vì sự bất định của nó. Và một điều hết sức là quan ngại, đó chính là mực nước biển sẽ dâng cao do băng tan nhanh. Các thành phố ven biển sẽ ngập nước. Động đất, núi lửa ngủ sâu, kích hoạt sóng thần sẽ khiến cho nhiều nơi ven biển trở nên rất nguy hiểm. Và nó đang trong hành trình xảy ra rồi, không còn là điều khó đoán nữa. Rồi bạn sẽ tin những gì Kim nói sau khi từng thứ đã được dự báo đều trở thành hiện thực. Khi bạn nhìn vào Hạ Long hay Cẩm Phả trong tương lai gần sắp tới, bão và thiên tai định sẵn thì sẽ không cản được. Ta chỉ có thể biết trước để chuẩn bị, để vẫn tồn tại được trên hành trình sinh tồn này mà thôi. Khi đó, Kim mong bạn hãy tin vào những điều tiếp theo của bức tranh. Vì nỗi lo thật sự của Kim là dịch bệnh bùng phát lên sau đó. Liệu rằng khi tất cả những điều đó xảy ra, chúng ta có bao nhiêu sức để chống chọi đây?
Kim đã sống với sự cảm ứng này, với những cảm xúc và hình ảnh về tương lai này rất nhiều năm nay. Kim nhận về mình những sự đau khổ, thương xót tột cùng mỗi lần mà mình nhìn thấy viễn cảnh. Và mỗi lần viễn cảnh hiển thị thành sự thật trước mắt, Kim đã chịu đựng và có những lúc gần như là gục ngã. Vì có lẽ trái tim của một người con gái, một con người bé nhỏ, nó vẫn rất là mong manh. Nhưng Kim đã không đầu hàng. Kim đã một mình đi tìm kiếm những điều mà người ta nói về sự thật, tự dùng chính bản thân mình để học hỏi và thực nghiệm. Để bây giờ đây, khi Kim đã tìm ra được chiếc chìa khóa cho sức khỏe cộng đồng tương lai, một phương pháp thở có thể giải thoát được gần như là toàn bộ chướng ngại ấy, Kim chỉ có một mong muốn, một ước nguyện duy nhất là nó cần được nghiên cứu theo cách mà xã hội chấp nhận và trở nên phổ biến càng nhanh càng tốt. Vì thời gian thực sự đã cạn rồi. Nỗi lo về đại dịch của Kim nó càng ngày càng tăng lên mạnh mẽ, giống như cơn bão sẽ đổi hướng vào đất liền của nước ta trong một cái sự ngỡ ngàng vậy. Chỉ sự bất ngờ thì mới gây ra những cái thiệt hại lớn. Sự chuẩn bị sẽ luôn mang lại điều tốt đẹp hơn. Nhưng cái giá phải trả là tinh thần khẩn trương và sự bất an, rồi hành động gấp gáp. Các dự định của Kim cần phải được thực hiện mà không chỉ dưới quy mô nhỏ. Nó phải cần được triển khai rộng khắp và phải được bắt đầu càng sớm càng tốt. Khi tất cả đều đang chứng kiến những trang sách lật chậm của chương cuối trong hành trình của thời đại này, liệu có ai hỏi rằng khi trang sách cuối cùng khép lại, chúng ta sẽ đi về đâu? Kim không mong chờ sự nổi tiếng hay lợi ích gì cho bản thân mình, vì khi cuốn sách khép lại, mọi thứ sẽ không còn ý nghĩa gì nữa. Kim thật sự muốn kêu gọi những chuyên gia, những nhà khoa học thật sự, thậm chí cả những nhà quản lý có tâm, có tầm sẽ đồng cảm, sẽ quan tâm tới những gì thực tế đang xảy ra trên thế giới này, ngay trên nơi mà chúng ta sống, chúng ta hít thở. Và hãy thử suy nghĩ về một lần chung tay, thử một lần nghiêm túc nghiên cứu những gì Kim đang mang đến, để kịp đưa nó đến cho cộng đồng một cách nhanh nhất, mạnh mẽ nhất, để tất cả đều hưởng những gì xứng đáng và kịp thời, để thực sự cùng nhau bước qua được cái thách thức lớn mà toàn nhân loại thực sự sẽ phải đối mặt ở phía trước. Bạn thân mến, một điều cuối nữa trong thời lượng podcast này mà Kim muốn chia sẻ, đó là một chút ý kiến trong dòng chảy kinh tế. Những cơn bão sẽ tạm qua đi, những thiên tai sẽ tạm dừng lại, nhưng những gì nó để lại chắc chắn các bạn cũng sẽ tưởng tượng được rồi. Đó là sự sụp đổ của an ninh lương thực, khí quyển nhiễm độc, nước nhiễm hóa chất, đất đai cằn cỗi hóa, hệ sinh thái cộng sinh thiên nhiên bị lụi tàn. Virus cổ đại do băng tan nó sẽ lây lan âm thầm một cách nhanh chóng. Đó là những điều đang diễn ra. Hoa màu, cây trái sẽ không thể đảm bảo đủ năng suất với thời tiết cực đoan dị thường như bây giờ. Gia súc, gia cầm khó tồn tại được cùng thiên tai. Chưa kể, giao tranh ở nhiều nơi trên thế giới, nó sẽ càng phức tạp và làm giảm quy mô hoạt động canh tác, thì nạn đói sẽ xảy ra. Chính vì thế, tầm nhìn trong bức tranh mà Kim thấy
không phải vũ khí hay tài chính, mà nông nghiệp chính là vũ khí mạnh mẽ nhất. Trong thời bình yên có lẽ là không thể, nhưng trong tương lai tới, đất nước nào mạnh về nông nghiệp, đó chắc chắn sẽ trở thành cường quốc. Trong những năm sắp tới, Kim đã đưa ra dự báo rằng nhiều ngành nghề thịnh vượng trước đây sẽ lụi tàn và một số sẽ biến mất trên thị trường. Một số ngành kinh doanh đặc biệt như tiêu dùng phù phiếm, đầu cơ mua bán bất động sản sẽ trở nên ảm đạm, không thể phát triển được như trước đây nữa. Cơ cấu nghề nghiệp sẽ thay đổi theo xã hội và chăm sóc sức khỏe, nông nghiệp sẽ là con đường chủ lực của tương lai. Nếu bạn đang tìm kiếm một con đường theo dòng chảy đó, Kim khuyến khích bạn hãy nghĩ đến con đường đầu tư nông nghiệp xanh một cách nghiêm túc. Dù rằng đầu tư nông nghiệp sẽ cần ít nhất 3 đến 5 năm đầu bù lỗ và đảm bảo đất phục hồi, nhưng với Kim, đó là sự đầu tư vô cùng đáng giá cho tương lai. Nhưng nó sẽ cần đến sự đầu tư dài hạn, bài bản, cần rất nhiều vốn và sở hữu phương pháp canh tác hiệu quả. Nếu bạn đã có đất nông nghiệp, hãy coi như là bạn đang sở hữu một kho báu chưa được khai mở. Với những câu chuyện này, Kim chỉ có thể gợi mở đến thế trong khuôn khổ của podcast. Nhưng Kim tin rằng những người thật sự có tầm nhìn sẽ đồng ý với Kim về bức tranh này. Chưa kể, nếu bạn thật sự muốn canh tác một cách hiệu quả, bạn có thể tìm gặp Kim. Kim và Vashna Group cũng có những dự định sẵn sàng về nông nghiệp. Và Kim sẽ áp dụng phương pháp canh tác đặc biệt của Vashna để nâng cao sản lượng, mà chắc chắn không cần dùng phân bón hay hóa chất để không tổn hại đến môi trường. Đó sẽ là bước tiến lớn trong tương lai và lan tỏa đến cộng đồng. Và bạn biết không, Việt Nam chúng ta với nền tảng là một quốc gia nông nghiệp lại đã chuẩn bị từ bây giờ để đến 3 năm nữa, khi mọi thứ ập đến, chúng ta đã sẵn sàng để bước lên một tầng cao mới mà chưa từng tưởng tượng được. Đó là lý do tại sao podcast số 12 Kim lại nói rằng đất nước của chúng ta đang chứng kiến một cơ hội chưa từng có. Mà để làm được điều đó, chúng ta phải đoàn kết, phải mạnh khỏe, mới có thể vượt qua được các khó khăn, mới có thể quyết tâm gánh vác. Ngưỡng cửa này quyết định cho tất cả tương lai. Chính vì vậy, Kim càng không thể ngồi yên. Kim cần những gì mình đang thực hiện, như đề án nghiên cứu Hamabreath, như hệ thống phòng ngừa và nâng cao sức khỏe chủ động này được lan rộng ra khắp nơi với sự đồng hành của khoa học, của chuyên môn, của các cơ quan quản lý, của các nhà đầu tư và của cộng đồng một cách mạnh mẽ nhất có thể. Kim biết khả năng của mình còn hạn chế ở nhiều khía cạnh, đặc biệt là khoa học. Chính vì vậy, Kim luôn sẵn sàng trao đi chiếc chìa khóa của thời đại này một cách trân trọng nhất. Kim chào đón tất cả cùng đến và cùng kiểm chứng chiếc chìa khóa đó. Để rồi khi đã tỏ tường, chúng ta sẽ cùng nhau trao nó cho cộng đồng, hướng tới một tương lai rộng mở ở phía trước. Bạn thân mến, những cơn địa chấn chắc chắn sẽ tới. Nó có thể rất bạo liệt, có thể sẽ có những thiệt hại rất nặng nề. Nhưng khi chúng ta đã nắm chiếc chìa khóa trong tay, chỉ cần đoàn kết, tin tưởng, hết sức tiến lên, chúng ta có thể cùng nhau vượt qua những điều tưởng chừng như không thể và đứng ở nơi mà chúng ta chưa bao giờ có thể nghĩ tới. Cơn bão có thể tan, mưa sẽ ngừng, bầu trời rồi sẽ xanh trở lại. Nhưng điều còn lại sau tất cả không phải là những gì mất đi, mà là cách chúng ta đã đối diện với nó như thế nào.
Kim không mong bạn giữ lại mọi lời mà Kim nói hôm nay. Kim chỉ mong khi cơn gió thật sự nổi lên, bạn sẽ nhớ lấy chính cảm giác của mình lúc này. Cảm giác có điều gì đó đang đổi chiều một cách lặng lẽ nhưng không thể cưỡng lại. Và bạn sẽ chọn chuẩn bị thay vì chỉ chờ đợi. Và bạn sẽ sẵn sàng buông bỏ những gì đã cũ. Sẵn sàng để chúng ta bước qua cánh cửa của một thế giới hoàn toàn mới. Thế giới này không thiếu biến động, nhưng thế giới cũng chưa bao giờ thiếu hy vọng. Nếu chúng ta kịp đứng lên đúng lúc, cùng nắm tay nhau để gìn giữ những điều quý giá nhất, đó là sự sống, bằng cách nắm trong tay sức khỏe, thì Kim tin rằng mỗi người chúng ta là một mắt xích. Và nếu chỉ cần một mắt xích thức tỉnh, cả dây xích cũng có thể thay đổi hướng đi. Bạn hãy là mắt xích ấy, bắt đầu từ ngay khoảnh khắc này. Cùng lời thì thầm này của Kim, với một hơi thở chậm lại, một hành động ý thức hơn và một trái tim sẵn lòng hơn. Vì nếu còn kịp thì đây chính là lúc đó. Kim từ nơi trái tim lặng sóng gửi đến bạn lời thì thầm cuối cùng trước cơn gió đang đổi chiều.